Để tắt thông báo sinh nhật trên Zalo bằng điện thoại, các bạn làm như sau. Các bạn mở ứng dụng Zalo. Sau đó, các bạn sẽ kích vào cái bốn hình vuông gần nhau như thế này để vào cái phần trang chủ của Zalo. Chúng ta sẽ kích vào cái biểu tượng bánh xe ở góc phía trên bên phải đây để vào mục cài đặt. Sau đó kích vào phần thông báo. Trong phần thông báo này sẽ có cái phần nhắc sinh nhật của bạn bè. Thì nếu như chúng ta muốn tắt thì các bạn có thể kích vào cái này để chúng ta tắt đi. Như vậy đã là tắt nhắc sinh nhật của bạn bè. Bây giờ để tắt thông báo sinh nhật tài khoản của chúng ta thì các bạn sẽ quay ra. Trong phần cài đặt, chúng ta sẽ kích vào cái phần quyền riêng tư đây. Sau đó, các bạn kéo xuống bên dưới. Ở dưới này có phần chữ hiển thị ngày sinh đấy các bạn. Thì chúng ta sẽ kích vào đây. Kích vào cái chữ hiển thị ngày sinh thì khi đấy nó sẽ hiện lên ba cái lựa chọn cho chúng ta. Lựa chọn thứ nhất là không hiển thị với người khác. Lựa chọn thứ hai là hiển thị đầy đủ ngày tháng năm, và lựa chọn thứ ba là hiển thị ngày tháng nhưng mà ẩn năm sinh đi. Thì để tắt thông báo cho bạn bè biết được cái ngày sinh nhật của chúng ta thì chúng ta sẽ kích chọn vào cái đầu tiên này, không hiển thị với người khác, thì khi đấy là cái ngày sinh nhật của chúng ta sẽ không được thông báo cho người khác trên tài khoản Zalo. Đây, sau khi xong thì nó sẽ hiện cái chữ mờ mờ đấy các bạn. Thì đấy chính là cái tắt thông báo sinh nhật tài khoản Zalo trên điện thoại.